Giờ này thì nghệ sĩ đến cũng hơi đông đông rồi đó. Rồi bây giờ xin mời quý vị đến với giọng hát ngọt ngào của nam nghệ sĩ Linh Trúc. Mời quý vị cùng thưởng thức. Vỗ tay cô bác ơi. Lời nói đầu tiên, Linh Trúc xin trân trọng kính chào quý ông bà cô bác cũng như gia đình tang quyến của anh Bảy. Đến viếng đưa tiễn mẹ đêm hôm nay, Linh Trúc xin gửi tặng bài hát giọng cổ của cố soạn giả Diễn Châu. Đó là bài hát giọng cổ Lòng Mẹ Bao La. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình rạc rào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời ru êm mãi như đồng lúa chiều đi đau, tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm tháng triền. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió lùa mập mùa, lời ru êm mãi như đồng lúa chiều đi đau, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Hồi những cánh chim đang bay giữa một chiều quang cuối trời phai sắc nắng, xin hãy cho ta gửi chút tình thương của người lữ thứ mà bước phiêu linh mọi gót giang hồ. Hình ảnh quê hương với kỷ niệm xa mờ, ở nơi đó xóm thôn đầy cát bụi, có mái tranh nghèo mưa nắng gối thời gian, có những cánh cò qua mây trắng chiều hôm, nghe đâu đây vọng lại tiếng chuông chùa, tiếng chuông đại đồng thanh thoát ngân nga, khiến kẻ xa nhà xót xa tình mẫu tư. Con nhớ làm sao hình bóng của mẹ hiền, dịp dòng đông đưa kéo kẹt giữa trưa hè, cha con mất vào mùa chinh chiến, mẹ phải tạo tầng một nắng hai sương, vai yếu nặng nề quay gánh giữa đường thôn, mồ hôi nhỏ giọt trên lối mòn cỏ rối, tháng lại ngày qua giữa bốn bề khói lửa, mẹ vẫn âm thầm sống gửi tôi tàn niên.
dù cho mưa nắng không quan thân cây mẹ hiền, một sương ngày nắng cho bác mái đầu buồn phiền, ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng tiền miên, con trở về đây để quỳ bên gối mẹ, thì năm đất sau mẹ gửi năm xương tàn. Mẹ ơi biển Thái Bình sông nước bao la, ơn nghĩa của mẹ như trời cao biển rộng, cho đưa sắc lá tới bời dáng bóng mẹ rồi con sầu nhớ khôn nguôi. Lần trước xin chân thành cảm ơn quý ông bà cô bác.